Đoàn này lần trừ chung tốc con, cuộc dùng dân hết bốn nay dài, tới gần lẻo còn quay chính du, bất luận nam lũ nữ cờ tổng năm nay gian dạo, tâm tư ai nghìn đau lớn, thân cần dấu tâm chúa vua chúa ai phàn châu. Lòng tham lư nhằng ước trừ chung, cùng mèn ngộ khôn cùng nắm khói. Tôi chuyên xe tầm tới lục lan, trừ chung cổ luôn bàn cơ cây khôn khéo trâu mì, yêu kẻ thỉnh thiên ni cần khó, khinh cần bờ một có cần quay, giống nở thùng tham lam. Bên này cùng bố chúng thành trừ chúng nhằng phân xử lai thêm, nhược cờ tỏ nắm tem gian tà xui hở bầu tò đá tè khu bầu xấu nòi càng lái hử bầu trừ chúng hết bò thấu mẹ kinh lầu cổ chữ ca linh trắng đầy. Lâu là đạo có mẹ kinh, vạn sự ra đầy kinh lục bờ, nhìn trai cùng ngồi hớ bên đeo, thượng chính là nhược cơ té mất nơi chung, nhằng ngòi lục tâm khung đấy loa, điệp tua quai tua bà năm mới thương, quỳ tua cháu năm cơ bên tì cũng to bầu ơi đây, thượng bất chính loạn ngay kẻ hạ, trừ chung thành luôn cả hợp hiền, cần mì tiếng mì chiên chức cả coi ngòi thuần thiên hạ vạn dân,
lúc hư cùng chung thân và chủ. Xiên vạn giá tham của phi ơi vì liêm chính lầu tang mỹ trắng vừa. Bằng khả năng âm nhạc của mình, nghệ nhân Mã Văn Trực đã vận dụng, đặt lời mới, phát triển và thể hiện những bài hát mang đậm tính dân tộc, mang một phong cách rất riêng của mình. Chính niềm đam mê cháy bỏng cộng với tài năng âm nhạc thiên phú đã đưa Mã Văn Trực thành công trên nhiều làn điệu dân ca khác nhau. Thank you.
lời nàng nga lỡ nàng a lời nốc trang lằng nhằng chữ thân đồng lẹ pia trang nằm nhằng chữ thân cục lẹ bó lù bố nam mà nó tàng bố quấy bố say tiệc lệ cắn nó ơi na mà nó to cả hứa cắn thầy vừa mưa lắng hết lấy na lô khẩu á bắp tém cai kim lê đo bướng lăng lâu còi cuốn nó ơi na mà nó lời ơi lời nàng a lời lằng nhằng chữ thân đồng lẹ pia trang nằm nhằng chữ thân cục lẹ bó lù bố na mà nó này ơ nhìn na hành lẹ khách ly mà tì này là khách du quấy mà nô tỏ say cả căn hết kín du tì này văn tàng bố quấy bố say nhạc lẹ căn nó ơi na mà nó tỏ cả hứa căn thầy vừa mưa lắng hết cây na lô khô á bắp tém cai kín lê đo nhằng tàng bướng na bướng lăng lâu còi cuốn nó ơi na ngà nó Người Tây Nùng có một nền văn nghệ cổ truyền phong phú, đủ các thể loại thơ, ca, múa, nhạc, tục ngữ, ca dao chiếm một khối lượng đáng kể. Các điệu dân ca phổ biến nhất là hát lượn, hát then, hát phong sư, lượn nàng ới, hát đám cưới, du con. Người Tây Nùng mến khách, cởi mở, họ rất trọng người cùng tuổi. Khi đã kết nghĩa bạn bè thì coi nhau như anh em ruột thịt, bà con thân thích của mình. Cũng như vậy trong các làn điệu dân ca cổ truyền của dân tộc ở tỉnh Bắc Cạn, có rất nhiều nghệ nhân dân gian như Lưu Đình Bảo, Ma Văn Vịnh, Nguyễn Đăng Lưu,
hoàng hóa. Bắt nguồn từ những giai điệu bình dị đó, có nhiều điệu then, điệu lượn được cất lên, đó chính là sự khởi đầu tốt đẹp cho một cuộc sống ấm no, hạnh phúc. Thank you.